Trước mắt của mọi người đó là anh Xuân Diệu đang thể hiện được tài của bong bóng bằng mắt. Quá hay. Lên rồi nó tuyệt vời luôn. Tuyệt vời luôn. Quá hay. Cái bong bóng rất là to, nhưng mà bình thường thì anh Diệu chỉ thổi những cái bong bóng nhỏ mỏng thôi. Bữa nay do không có đồ cho nên thổi to mà lên. Anh đang cố gắng nín nở và đưa một cái luồng khí qua cái qua cái lỗ của cái tuyến lệ á. Và không, bong bóng từ từ đang càng ngày càng lớn. Quá hay, quá tuyệt vời, quá tuyệt vời. Lần đầu tiên thấy được ở ngoài thực tế anh Hoa. Không ngờ là ở mắt con người ta cũng có thể ép hơi ra được. Ép hơi ra rất là hay. Một điều kỳ tài đang xuất hiện trước mặt của Bùi Hồ với lại anh Hoa. Bong bóng càng ngày càng to ra. Đây có thể gọi là người tài. Anh đã từng xác lập kỷ lục Việt Nam với cái môn này. Đúng. Đây dạng độc nhất cho vậy đó. Đây là những cái tài năng bẩm sinh chứ không phải là luyện mà được nha. Cái này là cũng không có truyền được, bởi vì đây là thuộc bẩm sinh của mỗi người thôi. Anh chia sẻ rằng là cái bong bóng này nó lớn hơn và dày hơn so với bong bóng bình thường. Đúng. Nên là việc anh sử dụng những cái năng lực đặc biệt của mình nó cũng tốn sức hơn rất là nhiều so với những cái bong bóng trước đây mà anh biểu diễn ở trên sân khấu anh Hoa. Đúng rồi. Thường anh biểu diễn bong bóng nhỏ hơn và nó mỏng hơn, cho nên là dễ dàng ép ra. Như đây cái bong bóng, bởi vì bữa nay nó lần sau dịch thì anh để đồ nó đã hư hết rồi, cho nên là bây giờ cái bong bóng này nó bự hơn rất là nhiều. Và nó dài hơn rất là nhiều. Để ép được cái bong bóng dài rồi cần rất là nhiều sức. Đây là một trong những cái tiết mục mà đầu tiên anh biểu diễn cho hai anh em mình xem, và anh còn rất là nhiều cái tiết mục nữa. Không ngờ luôn đó. Không ngờ. Cái cảm giác của em là tụi em là anh rất là mệt, có mệt không anh Xuân Diệu? Đúng rồi, bởi vì cái bong bóng này nó quá trời dày mà nó quá trời bự. Có. Quá trời cái bong bóng. Từ hồi mà mình đi diễn là năm nay là 16 năm rồi. Chỉ thấy cái bong bóng này là bự nhất. Nó bự mà nó lại nó quá trời dày. Và gần hơn 30 năm trong đời này, hai anh em lần đầu tiên thấy một người bà biểu diễn thổi bong bóng bằng mắt. Đúng. Cực kỳ hay. Anh có thể chia sẻ là cái năng khiếu này là như thế nào anh có, hay là sao tự có? Cái năng khiếu này thì mình bẩm sinh khoảng 4-5 tuổi. Thì mình uống nước đầy trong họng thì nó chảy ra hai con mắt à. Cho nên năm 2004 thì mình mới luyện tập. Thì cuối năm 2004 thì đài VT3 thủ đô Hà Nội á mời Xuân Diệu lên để lập kỷ lục Guinness của Việt Nam. Thì Xuân Diệu thì lên đài VT3 lập kỷ lục Guinness của Việt Nam. Đến năm 2005 thì Xuân Diệu lên Sài Gòn để sinh sống, để đi biểu diễn. Quê hương của anh thì ở miền Tây, và chính xác là ở đâu hả anh? Quê hương thì ở thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang á. Cái lúc mà anh phát hiện cái tài của mình tình cờ khi nào anh có thể chia sẻ lại? Phát hiện hồi 4-5 tuổi à. Rồi cho đến năm 2004 á, mình coi những cái chuyện lạ Guinness nước ngoài á nó làm, thì mình cũng về mình luyện tập khoảng chừng 2 tháng mấy 3 tháng, bởi vì mình có bẩm sinh nó sẵn á. Rồi bắt đầu là đài VT3 thủ đô Hà Nội mới rút mình lên trển lập kỷ lục Guinness của Việt Nam. Mình có phải luyện tập gì không? Trước khi mà mình đi lên xác lập cái kỷ lục ấy, anh có phải luyện tập hoặc là gì về có kỹ năng của mình không? Mình có kỹ năng sẵn rồi, bẩm sinh sẵn rồi. Đài VT3 lên là bắt đầu là mình biểu diễn thôi, chứ không có còn luyện tập gì nữa hết. Cái lúc nãy anh có chia sẻ là lúc đầu mới phát hiện thì anh có
những cái thách đố ở những cái thôn xóm đó, thì các anh có chia sẻ lại cái câu chuyện đó để cho em nắm được luôn cái. Rồi cái lúc mà mình mới luyện tập á thì khoảng 2 tháng mấy nó đã thành công rồi, nó ra được 2 mét là 8 mấy rồi thì mình mới đi cá độ. Mà cá độ ở bên xã thì xã cá độ nó thua mình 3 két bia với một con chó. Rồi có một lần mình cũng đi chừng vịt, cái thằng đó nó cũng chừng vịt mướn, nó tới 3.000 cái con vịt giống gần gã bầy người ta bỏ bạc cọc rồi đó. Rồi nó nói nếu mà thổi ra được thì nó thua nguyên bầy vịt, còn tôi thổi không được thì tôi cũng thua nguyên bầy vịt đẻ của tôi. Thì tôi thổi ra rồi thì nó thua thì thôi, nó đi chừng vịt mướn mà mình cũng cho nó chứ để là lấy bắt làm gì. Anh thì có bao nhiêu anh em ha anh vậy? 7 người chị em, 3 trai còn nhiêu gái. Vậy ngoài cái khả năng đặc biệt của anh thì anh em của anh có người nào có khả năng đặc biệt không? Không có. Cũng như là hồi mà từ mình lập kỷ lục Guinness của Việt Nam năm 2004 tới bây giờ thì trong nước Việt Nam cũng không có ai có. Chỉ có mình nên mình thôi. Nên là nữ là anh mới là kỷ lục đó. Anh có thể chia sẻ là anh không có thể truyền nghề cho con, thì hiện nay anh có 2 người con gái, thì 2 người con gái của anh biết được cái tài của anh thì anh có cho con nói hoặc là có những cái năng khiếu nào giống anh không? Không có ai có năng khiếu mà mình chết mang theo chứ không bao giờ truyền ai được. Bởi vì cái này là nó bẩm sinh, nó có 2 đường dẫn lên tứ lệ á, chứ chết mang theo rồi chứ không có còn chỉ gì hay là truyền cho ai được. Đối với những người bình thường á, thì khi mà khóc thôi thì cái tiếng lệ của mình khóc nhiều nó đã cay, rất là cay mắt. Và đặc biệt là khi anh dặn một cái luồng hơi từ cái cuống họng của mình lên mí mắt thì cái luồng hơi nó khác hơn so với những người bình thường. Thì mình thổi một hồi thì nó có ra nước mắt, nó hơi cay ra nước mắt. Nhất là mình vẽ tranh bằng đôi mắt bằng cà phê á, là mình đổ vô một cái là nước mắt nó tuôn liền, bởi vì nó đổ vô lỗ mũi là nó gắt. Nó gắt cà phê là cái độ nó gắt dữ lắm. Là nước mắt nó tuôn liền. Khi mà lần đầu tiên mà anh vợ mà anh gặp anh biết anh có năng lực đặc biệt gì á, thì có bất ngờ với lại cái tài năng của anh không? Thì bà cũng bất ngờ lắm. Hồi đó mình cưới rồi mình cũng đâu có nói gì cho bà biết đâu. Đến năm 2004 thì mình luyện tập rồi bà mới thấy, bà mới biết bất ngờ. Anh là ngoài cái thổi bong bóng ra thì như em ta thấy là chứng kiến tận mắt ở đây, thì ngoài đó thì anh còn biểu diễn những cái môn như thế nào nữa, anh có thể kể lại cho mình thổi bong bóng nè. Dạ. Rồi thổi guộc xe Honda nè. Guộc xe dạ mà anh thổi được. Guộc xe Honda nè. Rồi mình thổi sáo nè. Rồi mình thổi phi tiêu đâm bể bong bóng nè. Thổi sáo bằng gì anh? Cũng bằng mắt luôn, tất cả bằng đôi mắt của mình. Lúc này. Rồi mình thổi tắt nến nè. Hồi lúc trước thì mình lập kỷ lục Guinness của Việt Nam năm 2006, mình lập Guinness của Việt Nam ở tại đài VT3 thì 20 cái nến. Thì bây giờ có thể là mình tăng lên tới 30-40. Tụi em rất hào hứng khi anh chia sẻ những cái câu chuyện của anh. Thật ra thì anh đã nói cũng như đã chia sẻ là anh đã lập kỷ lục. Thì giờ anh là người có rất là có hãnh diện về chồng của mình không? Cũng có đó. Nhiều khi mình đi diễn ở show thành phố thì bà rảnh thì bà đi theo chơi vậy. Hiện nay thì anh có sống với lại cái đam mê nghệ thuật của mình mà gọi là thiên bẩm không? Hay là phải sống bằng một cái nghề khác? Mình cũng sống, cũng đam mê mà điều cùng mình cũng có nghề phụ nữa. Lúc nào mình không đi diễn thì mình làm nghề phụ. Lúc nào mình đi diễn thì mình đi. Anh Hoa có biết không, đối với anh em mình đó, những cái người tài ba ở trong những cái chương trình đặc biệt của người đặc biệt thì họ sống rất là thoải mái. Cuộc sống của mình như anh em mình vô đây gặp thì anh sống ở trong một cái căn tròn. Như thế này thì anh Hoa đã từng viết cho nhiều bài báo ở nước ngoài, thì anh thấy sao? Thì anh cũng tùy theo mỗi người thôi chứ cũng khó mà cũng khó mà nhận xét về cái đó. Nó tùy theo mỗi người, mỗi hoàn cảnh và mọi cái show của một người thôi. Đó. Anh về cái mà phun nước á, thì anh nói cái độ phun xa á, thì anh chia sẻ thêm. Mình lập cái luật Guinness của Việt Nam tại đài VT3 thì mình thổi sữa ở tại đài VT3 thì 2m86. Lúc nào khỏe khỏe thì 3m2. Mà điều mình đi biểu diễn mình lấy cái trung bình 2 mét mấy cho nó khỏe trong mình đó.
Bởi vì mình đi biểu diễn show á, là không phải là mình diễn một trò. Dạ. Mình thổi bong bóng nè, cuộc xe Honda nè, rồi mình thổi sáo nè, mình thổi nến nè, rồi mình thổi phi tiêu đâm bể bong bóng nè, rồi mình thổi sữa nè. Rồi bây giờ mình ra cái tiết mục là năm 2018 mình có ra tiết mục là vẽ tranh bằng đôi mắt bằng cà phê á. Thì mình cũng có bán, có rồi đấu giá từ thiện cũng có. Hiện nay ở trong nhà anh còn cái bức tranh nào của anh Mừng vẽ còn ở đây không? Còn Có thể cho tụi em xem phim về sau đó anh sẽ biểu diễn một số tiết mục lại cho cô bác quý chị ha xem. mình còn để dành một cái bức tranh, Dạ. nếu show mời thì mình đi đấu giá từ thiện. Dạ dạ cho tụi em xem á. Một bức bự, một bức nhỏ. Dạ. Vậy ok anh.